Bây giờ thì thu nhập một tháng của bạn là bao nhiêu và một năm của bạn là bao nhiêu? Nếu tự tin hãy comment ở phía dưới. Và nếu có một quốc gia mà tính trung bình mỗi người dân tạo ra gần 6 tỷ đồng giá trị kinh tế mỗi năm, tức là khoảng gần 500 triệu đồng mỗi tháng, bạn có tin hay không? Đó không phải là chuyện viễn tưởng. Câu chuyện về top những quốc gia giàu nhất thế giới thì bình luận viên Hải Thanh Story đã từng làm rồi, nhưng đó là số liệu của những năm trước. Vậy đến năm 2026 thì sao? Khi nhắc đến những quốc gia giàu nhất thế giới, rất nhiều người sẽ nghĩ ngay đến Mỹ, Trung Quốc hay các nước vùng vịnh đầy dầu mỏ. Điều này cũng dễ hiểu, bởi đây đều là những nền kinh tế khổng lồ hoặc sở hữu nguồn tài nguyên vô cùng dồi dào. Thế nhưng, nếu hỏi các chuyên gia kinh tế rằng đâu mới là quốc gia giàu nhất thế giới, câu trả lời lại hoàn toàn khác. Để đánh giá mức độ giàu có của một quốc gia, người ta thường không nhìn vào tổng GDP mà nhìn vào GDP bình quân đầu người. Hiểu một cách đơn giản, đây là giá trị kinh tế mà trung bình mỗi người dân tạo ra trong một năm. Chỉ số này được tính bằng cách lấy tổng GDP của cả một quốc gia chia cho dân số. Vì vậy, một nước có quy mô kinh tế không quá lớn nhưng dân số ít và năng suất lao động rất cao vẫn có thể đứng đầu thế giới. Tuy nhiên cũng cần nhớ rằng GDP bình quân đầu người không phải là mức lương hay thu nhập thực tế. Đây là giá trị kinh tế bình quân mà mỗi người dân tạo ra trong một năm. Một phần của giá trị đó thuộc về doanh nghiệp, nhà đầu tư và chính phủ. Vậy, điều gì khiến những quốc gia dưới đây giàu đến như vậy? Họ sống bằng nghề gì? Có phải là người dân của họ ai cũng là triệu phú? Và vì sao những nền kinh tế đông dân như Trung Quốc hay Ấn Độ lại không góp mặt trong danh sách này? Hãy cùng đi từ vị trí thứ 10 lên vị trí thứ nhất với cập nhật của năm 2026. Vị trí thứ 10 là Hà Lan. Hà Lan đứng thứ 10 với thu nhập bình quân đầu người là 79.918 đô, tương đương khoảng 2,08 tỷ đồng mỗi năm, tức khoảng 173 triệu đồng mỗi tháng. Con số này có khi nhiều người Việt Nam đạt được rồi. Nghe thì rất khó tin bởi Hà Lan chỉ rộng khoảng 41.000 km vuông, bằng một vài tỉnh của Việt Nam. Dân số chỉ khoảng 18 triệu người, nhỉnh hơn thành phố Hồ Chí Minh không quá nhiều. Nhưng đừng nhìn diện tích mà đánh giá, Hà Lan giống như một doanh nhân rất giỏi kiếm tiền. Quốc gia này sở hữu cảng Rotterdam, cảng biển lớn nhất tại châu Âu. Hàng hóa từ khắp nơi trên thế giới cập vào đây rồi tiếp tục được phân phối sang Đức, Pháp, Bỉ và hàng chục quốc gia khác. Không chỉ có vận chuyển và hậu cần, Hà Lan còn nổi tiếng với nông nghiệp công nghệ cao. Điều thú vị là dù diện tích nhỏ, Hà Lan nhiều năm liền đứng thứ 2 thế giới về xuất khẩu nông sản, chỉ sau Mỹ. Từ cà chua, hoa tulip, sữa, phô mát cho đến các hạt giống đều được sản xuất bằng công nghệ cực kỳ hiện đại. Nói cách khác, Hà Lan giống như một cửa hàng nhỏ nhưng bán toàn hàng cao cấp, lợi nhuận lại rất lớn và cửa hàng này có mặt tiền cực kỳ thuận tiện. Đứng thứ 9 là Đan Mạch với bình quân là 83.448 đô la Mỹ một người một năm, tương đương khoảng 2,17 tỷ đồng mỗi năm, tức khoảng 181 triệu đồng mỗi tháng. Đây là đất nước chỉ có khoảng 6 triệu dân nhưng liên tục nằm trong nhóm hạnh phúc nhất trên thế giới. Điều khiến Đan Mạch giàu không phải là dầu mỏ hay tài nguyên khoáng sản, họ giàu nhờ công nghệ, dược phẩm, vận tải biển và năng lượng gió. Nếu từng mua đồ chơi Lego, rất có thể bạn đã góp tiền cho nền kinh tế Đan Mạch. Lego là một trong những thương hiệu đồ chơi lớn nhất hành tinh. Ngoài ra còn có những hãng vận tải biển Đan Mạch rất lớn hoạt động vận chuyển container toàn cầu. Người Đan Mạch cũng nổi tiếng với việc đóng thuế rất cao. Đổi lại họ được hưởng giáo dục miễn phí, y tế gần như miễn phí và hệ thống an sinh thuộc vào hàng tốt nhất trên thế giới. Đứng thứ 8 là Mỹ với 94.430 đô la Mỹ một người một năm, tương đương khoảng 2,46 tỷ đồng mỗi năm hay khoảng 208 triệu đồng mỗi tháng. Đây là quốc gia duy nhất trong top 10 vừa có thu nhập bình quân đầu người rất cao, vừa có quy mô nền kinh tế lớn nhất trên thế giới. Mỹ hiện tại đã có hơn 340 triệu dân, nhưng GDP danh nghĩa đã vượt 30.000 tỷ đô la Mỹ. Thứ khủng khiếp nhất đó là Mỹ không nằm ở dầu mỏ hay vàng bạc mà nằm ở khả năng tạo ra những doanh nghiệp khổng lồ. Apple, Microsoft, Google, Amazon, Meta, Nvidia, Tesla đều là những cỗ máy in tiền của thế giới. Chỉ riêng Apple từng có giá trị vốn hóa vượt 4.000 tỷ đô la Mỹ, lớn hơn GDP của rất nhiều quốc gia cộng lại. Có thể nói, nếu nhiều nước bán tài nguyên thì Mỹ bán công nghệ, phần mềm, sáng tạo và những ý tưởng có giá trị hàng tỷ đô la Mỹ. Trở lại với châu Âu, Na Uy đứng thứ 7 với 105.877 đô la Mỹ một người một năm, tương đương khoảng 2,75 tỷ đồng mỗi năm, tức khoảng 229 triệu đồng mỗi tháng. Na Uy là một ví dụ điển hình cho câu chuyện giàu nhưng không vội tiêu tiền. Quốc gia Bắc Âu này sở hữu những mỏ dầu và khí đốt khổng lồ ngoài biển Bắc. Thay vì tiêu sạch tiền từ dầu mỏ, chính phủ đưa phần lớn lợi nhuận vào quỹ dầu mỏ quốc gia. Đến nay, quỹ này có giá trị hơn 2.000 tỷ đô la Mỹ, trở thành quỹ đầu tư quốc gia lớn bậc nhất trên thế giới. Điều đó đồng nghĩa mỗi người Na Uy gần như đang sở hữu một khoản tiết kiệm quốc gia khổng lồ cho tương lai.
Na Uy vì thế vừa giàu vừa có hệ thống phúc lợi thuộc vào hàng tốt nhất ở trên thế giới. Chúng ta có một đại diện ở châu Á ở vị trí thứ 6, đó là Singapore, đạt 107.758 đô la Mỹ trên người trên năm, tương đương khoảng 2,8 tỷ đồng mỗi năm, tức khoảng 233 triệu đồng mỗi tháng. Điều đáng kinh ngạc là Singapore gần như không có tài nguyên thiên nhiên đáng kể, thậm chí quốc gia này còn phải nhập khẩu phần lớn nước ngọt và thực phẩm. Ngày xưa còn nhập cả cát nữa để mà giúp cho lãnh thổ trở nên rộng mở hơn. Thế nhưng họ lại biến vị trí địa lý của mình thành mỏ vàng. Cảng Singapore là một trong những cảng container nhộn nhịp nhất thế giới. Sân bay Changi liên tục được xếp vào nhóm tốt nhất trên hành tinh. Không chỉ vậy, Singapore còn là trung tâm tài chính của châu Á, nơi hàng nghìn tập đoàn đa quốc gia đặt trụ sở khu vực. Singapore không đào vàng dưới đất mà đào vàng từ dòng chảy của thương mại toàn cầu. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào top 5. Đứng ở vị trí thứ 5 là Iceland với 110.000 đô la Mỹ GDP bình quân đầu người, tương đương khoảng 2,86 tỷ đồng mỗi năm, tức khoảng 238 triệu đồng mỗi tháng. Điều khiến Iceland trở nên đặc biệt là quy mô của đất nước này cực kỳ nhỏ. Dân số chưa đầy nửa triệu người, chỉ khoảng hơn 400.000 người, tức là bằng một vài phường ở Việt Nam cộng lại, có khi còn nhỏ hơn một số phường. Nhưng chính sự nhỏ bé ấy lại giúp Iceland quản lý nguồn lực rất hiệu quả. Iceland là một hòn đảo nằm chênh vênh giữa Bắc Đại Tây Dương, khí hậu lạnh giá, mùa đông dài, đất nông nghiệp thì rất ít. Nghe qua tưởng khó phát triển kinh tế, nhưng người Iceland lại biến chính thiên nhiên khắc nghiệt thành lợi thế. Quốc gia này sở hữu nguồn địa nhiệt và thủy điện vô cùng dồi dào. Điện ở Iceland vừa rẻ vừa sạch. Nhờ nguồn năng lượng này, họ phát triển mạnh ngành luyện nhôm, công nghệ cao, trung tâm dữ liệu và đặc biệt là du lịch. Mỗi năm có hàng triệu du khách đến để ngắm cực quang, núi lửa, suối nước nóng và những dòng sông băng hùng vĩ. Người Iceland cũng nổi tiếng với trình độ học vấn rất cao, tỷ lệ tội phạm thì cực thấp và chất lượng cuộc sống thuộc nhóm tốt nhất trên thế giới. Một đất nước nhỏ nhưng gần như mọi người đều được chăm sóc y tế và giáo dục rất tốt. Đứng thứ tư là Thụy Sĩ với 126.177 đô la Mỹ một người một năm, tương đương khoảng 3,28 tỷ đồng mỗi năm hay khoảng 273 triệu đồng mỗi tháng. Nhắc đến Thụy Sĩ, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến ngân hàng. Điều này hoàn toàn có cơ sở. Trong nhiều thập kỷ, Thụy Sĩ được xem là một trong những trung tâm tài chính lớn nhất hành tinh. Rất nhiều những cá nhân giàu có và doanh nghiệp quốc tế gửi tiền tại đây nhờ môi trường tài chính ổn định và hệ thống pháp luật minh bạch. Nhưng nếu chỉ nghĩ Thụy Sĩ giàu vì ngân hàng thì chưa đủ. Đây là quốc gia là quê hương của hàng loạt những tập đoàn dược phẩm hàng đầu. Đây là những doanh nghiệp mỗi năm thu về hàng chục tỷ đô nhờ sản xuất thuốc và công nghệ sinh học. Ngoài ra thì Thụy Sĩ còn nổi tiếng với đồng hồ cao cấp. Những chiếc đồng hồ có giá từ vài trăm đến cả chục tỷ đồng mỗi chiếc vẫn luôn cho khách hàng trên khắp thế giới sự ước mơ. Có thể nói, Thụy Sĩ không bán những thứ thật nhiều mà bán những sản phẩm có giá trị cực cao. Đó chính là bí quyết giúp nền kinh tế của họ luôn thuộc nhóm giàu nhất trên hành tinh. Giờ thì chúng ta sẽ bước vào top 3. Thứ ba là Cộng hòa Ireland với 140.186 đô la Mỹ một người một năm, tương đương khoảng 3,64 tỷ đồng mỗi năm, tức là khoảng 304 triệu đồng mỗi tháng. Đây có lẽ là cái tên khiến nhiều người bất ngờ nhất. Chỉ vài chục năm trước, Cộng hòa Ireland vẫn là một quốc gia có thu nhập khá bình thường tại châu Âu. Thậm chí ngày xưa thì dân của họ bỏ đi rất nhiều bởi vì đói và khổ. Nhưng ngày nay nước này lại vượt qua rất nhiều cường quốc. Bí quyết nằm ở chính sách thuế doanh nghiệp hấp dẫn. Cộng hòa Ireland thu hút hàng loạt tập đoàn công nghệ lớn nhất thế giới đặt trụ sở châu Âu tại đây. Apple, Google, Microsoft, Meta, Intel đều có những cơ sở rất lớn ở Cộng hòa Ireland. Những tập đoàn này tạo ra doanh thu khổng lồ, khiến GDP bình quân đầu người của Cộng hòa Ireland tăng vọt. Tuy nhiên, các chuyên gia cũng lưu ý rằng GDP bình quân đầu người của Cộng hòa Ireland phần nào đã bị đẩy cao bởi hoạt động của các tập đoàn đa quốc gia. Vì vậy, thu nhập thực tế của người dân tuy rất cao nhưng không phải ai cũng nhận được, trung bình khoảng hơn 300 triệu đồng mỗi tháng. Dù sao đi chăng nữa, Cộng hòa Ireland vẫn là một trong những nền kinh tế thành công nhất tại châu Âu hiện nay. Vị trí thứ hai đó là Luxembourg với 158.733 đô la Mỹ một người một năm, tương đương khoảng 4,13 tỷ đồng mỗi năm, tức khoảng 344 triệu đồng mỗi tháng. Đây là quốc gia chỉ rộng 2.586 km2, còn nhỏ hơn diện tích của Hà Nội, dân số chỉ khoảng 700.000 người. Nhưng chính nơi nhỏ bé này lại là một trong những trung tâm tài chính lớn nhất ở trên thế giới. Có hàng trăm ngân hàng quốc tế, hàng nghìn quỹ đầu tư và vô số công ty tài chính hoạt động tại Luxembourg. Nhiều doanh nghiệp chọn đặt văn phòng ở đây nhờ môi trường kinh doanh ổn định và hệ thống pháp luật thuận lợi. Ngoài tài chính, Luxembourg còn phát triển mạnh công nghệ thông tin, du lịch, vận tải và ngành công nghiệp vệ tinh. Điều thú vị là mỗi ngày có hàng trăm nghìn lao động từ Pháp, Đức và Bỉ phải lái xe sang Luxembourg làm việc rồi tối lại trở về nhà. Chính lực lượng lao động xuyên biên giới này góp phần tạo nên năng suất lao động rất cao cho quốc gia nhỏ bé này. Và bây giờ chúng ta có quốc gia
có thu nhập bình quân đầu người cao nhất trên thế giới, đó là Liechtenstein với 226.809 đô la Mỹ GDP bình quân đầu người, tương đương khoảng gần 6 tỷ đồng mỗi năm, tức khoảng hơn 490 triệu đồng mỗi tháng. Con số này cao gấp nhiều lần mức trung bình của phần lớn các quốc gia trên thế giới. Một điều đáng kinh ngạc hơn nữa là Liechtenstein chỉ rộng 160 km vuông, tức là chỉ tương ứng với một đơn vị cấp xã tại Việt Nam. Dân số chỉ khoảng 40.000 người, vừa bằng sân Mỹ Đình. Nhìn trên bản đồ, nhiều người còn phải phóng to mới thấy quốc gia nằm lọt thỏm giữa Thụy Sĩ và Áo. Vậy nhờ đâu mà họ giàu đến như vậy? Liechtenstein phát triển dựa trên ngành công nghiệp có giá trị rất cao như sản xuất thiết bị chính xác, máy móc, nha khoa, công nghệ, dịch vụ tài chính và quản lý tài sản. Năng suất lao động cực lớn khi dân số lại rất ít, khiến thu nhập bình quân đầu người tăng lên mức cao nhất trên thế giới. Một điểm thú vị khác cũng giống như nước trước đó là mỗi ngày có một lực lượng lao động từ Thụy Sĩ và Áo sang Liechtenstein làm việc, còn đông gần bằng số lao động trong nước. Quốc gia này giống như một công xưởng công nghệ cao cực kỳ hiệu quả, nơi giá trị tạo ra trên mỗi người lao động thuộc vào hàng cao nhất trên hành tinh. Bạn nhìn thấy điều gì khi nhìn vào những quốc gia này? Thì nhìn vào bảng xếp hạng này có thể thấy một điều thú vị. Trong 10 quốc gia giàu nhất thế giới, phần lớn đều là những nước có dân số rất nhỏ. Ít quốc gia nào có dân số lớn như là nước Mỹ. Điểm chung của họ không phải là sở hữu quá nhiều tài nguyên thiên nhiên, mà là tạo ra giá trị kinh tế rất lớn trên mỗi người dân. Nước thì bán công nghệ, nước thì bán dịch vụ tài chính, nước thì bán dược phẩm, nước thì lại tận dụng vị trí địa lý để trở thành trung tâm thương mại toàn cầu, còn nước thì lại biến dầu mỏ thành quỹ đầu tư khổng lồ cho nhiều thế hệ sau. Đây là những con số được cung cấp bởi Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Và có lẽ bài học lớn nhất từ danh sách này là một đất nước không cần quá rộng, không cần quá đông dân, thậm chí không cần quá nhiều tài nguyên, nhưng nếu biết đầu tư vào con người, công nghệ, giáo dục và những ngành có giá trị gia tăng cao thì vẫn hoàn toàn có thể trở thành một trong những quốc gia giàu nhất trên thế giới. Còn với bạn, với thu nhập của bạn trong một năm, liệu bạn đã sánh ngang với công dân của một trong 10 nước ở trong danh sách này hay chưa? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.